Phùng Tiểu Cương vô tình tiết lộ mức lương của Triệu Lệ Dĩnh trong phim Hoa Hướng Dương. Doanh thu phòng vé của Hoa Nắng vượt 200 triệu và trở thành quán quân của Tết Thanh Minh. Phùng Tiểu Cương thừa nhận rằng không dễ để giảm chi phí và tăng hiệu quả để duy trì vốn. Mức lương của Triệu Lệ Dĩnh đã giảm xuống còn hàng chục triệu. Phản ánh trạng thái bình thường mới của ngành công nghiệp trong mùa đông lạnh giá của điện ảnh và truyền hình. Bộ phim Hoa Hướng Dương do Phùng Tiểu Cương đạo diễn và Triệu Lệ Dĩnh thủ vai chính cuối cùng đã vượt mốc 200 triệu RMB, cùng bên dưới, sau 20 ngày kể từ khi phát hành vào ngày 4 tháng 4. Tính đến ngày 23 tháng 4, Phùng Tiểu Cương đã đăng một poster của Hoa Hướng Dương với doanh thu phòng vé là 200 triệu nhân dân tệ trên WeChat Moment và viết, mặc dù con số này không cao, nhưng đây là bộ phim trong nước đầu tiên không lỗ sau kỳ nghỉ Tết và tiếp tục làm việc chăm chỉ. Cùng ngày, một phương tiện truyền thông đăng bài viết có tiêu đề Phùng Tiểu Cương bất cẩn, vô tình tiết lộ thù lao của Triệu Lệ Dĩnh cho Hoa Hướng Dương bằng 1/10 thời kỳ đỉnh cao, than thở. Nếu là vài năm trước, kết quả như vậy, doanh thu phòng vé 200 triệu, có thể nói là thất bại thảm hại, nhưng trong bối cảnh ngành điện ảnh và truyền hình suy thoái hiện nay, thì đây đã là một kết quả tốt. Suy cho cùng, sau kỳ nghỉ Tết, chỉ có một số ít phim có doanh thu phòng vé trên 100 triệu. Cư dân mạng lý giải rằng lời Phùng Tiểu Cương đầy ẩn ý. Thông tin quan trọng nhất mà ông nói là không lỗ, và không lỗ có nghĩa là phim hòa vốn, chắc chắn không kiếm được tiền, nếu không thì nói là kiếm được tiền chẳng phải tốt hơn sao? Tác giả phương tiện truyền thông trên đã tính toán, doanh thu phòng vé của Hoa Nắng là 200 triệu, 10 triệu chi phí quảng cáo, còn lại 57 triệu. Trước đó, Cục Quản lý Phát thanh, Điện ảnh và Truyền hình Nhà nước đã ban hành lệnh giới hạn tiền lương, yêu cầu tổng tiền lương của tất cả diễn viên không được vượt quá 40% tổng chi phí sản xuất. Trong đó diễn viên chính không được vượt quá 70% tổng tiền lương, và các diễn viên khác không được thấp hơn 30% tổng tiền lương. Nếu tổng tiền lương của tất cả diễn viên vượt quá 40% tổng chi phí sản xuất, tổ chức sản xuất phải nộp hồ sơ cho Hiệp hội trực thuộc và Ủy ban diễn viên của Hiệp hội Phát thanh và Truyền hình Trung Quốc và giải thích tình hình. Theo tính toán của tài liệu, 40% của 57 triệu cho Hoa Hướng Dương là 22,8 triệu, đây là tổng tiền lương của tất cả diễn viên, 70% của 22,8 triệu là 15,96 triệu, đây là tiền lương của các diễn viên chính. Các diễn viên chính không đề cập cụ thể, theo thông tin công khai, các diễn viên chính của Hoa Hướng Dương ít nhất phải là Triệu Lệ Dĩnh và Lam Tây Á. Nói một cách nghiêm ngặt, Chuoni, Wang Yu và Chen Xiao cũng nên được thêm vào. Bài báo cho biết mức lương của Triệu Lệ Dĩnh khi đóng vai chính trong Ngày Hoa Hướng Dương nhiều nhất là 10 triệu. Thấp hơn nhiều so với hàng trăm triệu nhân dân tệ của những năm trước. Tác giả than thở, không khó để thấy rằng ngành công nghiệp đang suy thoái. Triệu Lệ Dĩnh không chỉ giảm lương mà còn giảm rất mạnh. Điều đáng chú ý là mặc dù Hoa Hướng Dương đã giành chức vô địch Tết Thanh Minh với doanh thu phòng vé là 200 triệu. Nhưng trước khi bộ phim chính thức ra mắt, ngành công nghiệp nói chung đều tin rằng bộ phim được kỳ vọng sẽ mang lại một vụ nổ phòng vé nhỏ trong giai đoạn này. Thậm chí, có người còn dự đoán doanh thu phòng vé một ngày của bộ phim sẽ vượt quá 200 triệu và doanh thu phòng vé cuối của những người trong ngành. Suy thoái kinh tế trong nước đã khiến chi phí sản xuất giảm đáng kể và mức giá của các ngôi sao hàng đầu đã bị nén lại rất nhiều. Đó là lý do tại sao Phùng Tiểu Cương mô tả mức lương của Hoa Hướng Dương lại giảm chi phí và tăng hiệu quả. Hoa Hướng Dương ngày của Phùng Tiểu Cương đã phá vỡ 200 triệu và thu về khoản lợi nhuận khổng lồ. Bộ phim nội địa đầu tiên không lỗ sau Tết Nguyên Đán đã ra đời. 1. Hiệu ứng Hoa Hướng Dương trên thị trường mùa đông. Theo số liệu của Mao Rang, quán quân phòng vé Tết Thanh Minh Hoa Hướng Dương đã tích lũy được doanh thu phòng vé hơn 200 triệu. Trở thành bộ phim nội địa đầu tiên đạt được lợi nhuận sau Tết Nguyên Đán 2025. Khi Phùng Tiểu Cương công bố báo cáo doanh thu phòng vé trên WeChat Moment, ông nhấn mạnh, giữ vững mức chi phí trong giai đoạn ngành công nghiệp thấp có giá trị hơn so với thị trường cùng kỳ.
Tổng doanh thu phòng vé Tết Thanh Minh năm 2025 là 430 triệu, giảm 27% so với cùng kỳ. 4 trong 6 phim mới ra mắt trong cùng kỳ đều lỗ. Tỷ lệ lỗ cao nhất lên tới 180%. Chi phí sản xuất Hoa Hướng Dương được kiểm soát trong vòng 80 triệu, chi phí quảng cáo và phân phối chỉ chiếm 15%. 2. 3 trục giảm chi phí và tăng hiệu quả của Phùng. Định vị chính xác chủ đề. Việc lựa chọn chủ đề hỗ trợ lẫn nhau giữa những người phụ nữ được ra mắt phù hợp với định hướng sáng tạo thực tế và tránh xe. Ác liên kết tốn kém như hiệu ứng đặc biệt của trang phục. Chiến lược tiết kiệm chi phí cho diễn viên. Các diễn viên chính như Triệu Lệ Dĩnh và Sở Nghê đã áp dụng mô hình hệ lương cơ bản của chia sẻ doanh thu phòng vé viên chính xuống còn 22% tổng kinh phí, mức trung bình của ngành là 35%. Cách mạng trong chu kỳ quay. 71 cảnh của toàn bộ phim được quay chỉ trong 48 ngày. Lập kỷ lục nhanh nhất trong sự nghiệp của Phùng Tiểu Cương. Đoàn làm phim áp dụng chế độ song song nhóm kép ghi cảnh trong nhà 3 ngày gọi cảnh ngoài trời ban đêm để nâng cao hiệu suất. 3. Tiết lộ ngành. Công thức đột phá cho phim giá rẻ. Kích thước Hoa Hướng Dương thực hành mô hình truyền thống của ngành. Cấu trúc chi phí sản xuất, quảng cáo và quảng bá 7-3 sản xuất, quảng cáo và quảng bá 5. 5. Chu kỳ quay phim 48 ngày, bao gồm cả quay lại, trung bình 78 ngày. Cấu hình diễn viên một luồng phát trực tuyến hàng đầu gọi 3 diễn viên quyền lực 2-3 luồng phát trực tuyến hàng đầu. Lựa chọn chủ đề, hội trang phục kỳ ảo, cổ xưa chiếm hơn 60%. 4 vòng xoáy tranh cãi, chủ nghĩa bảo thủ nghi ngờ đằng sau lợi nhuận. Mặc dù có lợi nhuận, một số nhà phê bình phim chỉ ra. Cốt truyện của bộ phim dựa quá nhiều vào hào quang cá nhân của Triệu Lệ Dĩnh. Và bức chân dung nhóm mỏng manh. Kết thúc có hậu làm suy yếu sự chỉ trích về thực tế và bị cáo buộc thỏa hiệp với thị trường. Làn sóng đánh giá thực tế đầu tiên cho bộ phim Hoa Hướng Dương đã ra mắt. Đánh giá của khán giả rất sắc nét. Ngành điện ảnh gần đây rất sôi động. Tác phẩm mới Hoa Hướng Dương của đạo diễn Phùng Tiểu Cương hiện đang chiếu rạp và được khán giả đánh giá sắc sảo. Trước tiên hãy nói về dàn diễn viên của bộ phim này, nó xa hoa đến mức khiến người ta không thể rời mắt. Đạo diễn Phùng Tiểu Cương đích thân chỉ đạo bộ phim và đồng biên của đội ngũ sáng tạo này là hàng đầu. Nhìn vào dàn diễn viên, Triệu Lệ Dĩnh là nữ diễn viên chính. Không cần phải nói, nữ diễn viên quyền lực này có sức hút rất lớn. Cô vào vai Cao Nguyệt Tường trong vở kịch, là linh hồn của toàn bộ phim. Lan Tây Á cũng được giới thiệu đặc biệt để đóng vai chính trong vở kịch. Các diễn viên quyền lực như Choai, Vương Cúc và Trình Hiểu cũng đã tham gia. Ngay khi dàn diễn viên này được sắp xếp, bạn biết rằng bộ phim này không hề đơn giản. Ngay khi bộ phim mở đầu, nó đưa chúng ta vào một cảnh đau lòng. Cao Nguyệt Tường đã mạo hiểm mua một ốc tai điện tử trị giá 200.000 nhân dân tệ cho con gái mình và kết cục là phải vào tù. Mở đầu này quả thực là một cú sốc toàn thế giới. Nhưng ai có thể ngờ rằng trải nghiệm không thể chịu đựng nổi này lại trở thành điểm khởi đầu cho cuộc đời cô. Hu Bin và Guo Ai Mei. Những nữ tù nhân có tính cách khác nhau. Họ giống như những hạt giống được số phận ném vào cùng một góc. Họ dường như không liên quan gì đến nhau, nhưng họ lại nép vào nhau trong bóng tối. Những người phụ nữ này có tính cách riêng biệt. Hay Mei nóng tính và thẳng thắn, giống như ngọn lửa đang cháy, và cô ấy mang theo cảm giác mạnh mẽ ở bất cứ nơi nào cô ấy đến. Giang Hong điềm tĩnh và hướng nội, giống như một cây thông bám rễ trong khe đá, có vẻ yếu đuối nhưng thực chất rất ngoan cường. Hu Bin nhiệt tình và vui vẻ, giống như ánh nắng ấm áp vào mùa đông. Có thể xua tan sương mù xung quanh cô ấy, Guo em thời trang và xinh đẹp, và ngay cả trong những tình huống khó khăn, cô ấy không bao giờ quên theo đuổi vẻ đẹp nhỏ bé trong cuộc sống. Mặc dù tính cách của họ khác nhau, nhưng tất cả đều có tinh thần chiến đấu trực diện với cuộc sống, không muốn thừa nhận đàn chim vật lộn trong cơn bão. Ngay cả khi đôi cánh của họ ướt, họ vẫn cố gắng bay lên trời.
Điều khiến tôi cảm động nhất trong bộ phim là cốt truyện họ ủng hộ nhau suốt chặng đường khi đối mặt với những thử thách của số phận. Trong tù, họ ủng hộ nhau và cùng nhau trải qua những ngày tháng khó khăn đó. Khi một người gặp khó khăn, những người khác sẽ luôn giúp đỡ mà không do dự. Tình chị em này giống như một tia sáng trong bóng tối, soi sáng con đường phía trước của họ. Sau khi ra tù, họ không từ bỏ nhau mà tiếp tục nắm tay nhau tiến về phía trước. Cố gắng sinh tồn trong những tình huống khó khăn. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong vở kịch thực sự không thể diễn tả bằng lời. Cô đã thổi hồn vào vai diễn của Cao Nguyệt Tường. Từ sự bất lực ban đầu vì con gái, đến cuộc đấu tranh trong tù, đến sự kiên trì sau khi ra tù, mọi giai đoạn đều được khắc là tình mẫu tử khi đối mặt với con gái. Mọi người không khỏi rơi nước mắt khi xem. Lan Tây Nhã, Sở Ni, Vương Cúc, Trình Tiêu và diễn xuất của họ cũng rất xuất sắc. Mọi người đều diễn giải vai diễn của mình một cách sống động, khiến khán giả như nhìn thấy những con người thực sự. Sau khi xem bộ phim này, tâm trạng của tôi không thể bình tĩnh lại trong một thời gian dài. Nó khiến tôi nhận ra sâu sắc rằng không có khó khăn nào trong cuộc sống là không thể vượt qua. Chỉ cần chúng ta có can đảm đối mặt và quyết tâm thay đổi, chúng ta chắc chắn sẽ tìm thấy ánh sáng của riêng mình.